xin chào tất cả các bạn đã trở lại với kênh của mình. Mình là Huy đây. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục cái cuộc hành trình đi khám phá Sài Gòn nhưng với một cách đặc biệt hơn. Và hôm nay mình đã sắm một cái đai đeo GoPro ở trước ngực. Cho nên là mình sẽ có được những thước phim mới lạ hoàn toàn. Mong các bạn sẽ ủng hộ mình. Và chúng ta bắt đầu thôi. Như các bạn cũng đã biết thì thành phố Hồ Chí Minh đang phải gồng mình đối mặt với cái dịch Covid-19 các bạn. Và đã cũng lâu lắm rồi mình không được bước chân của mình ra đường, nên hôm nay mình đã quyết định là sẽ ra đường. Nhưng cái việc chính của mình là đi nộp báo cáo thực tập các bạn. Tại vì mình cũng đã thực tập xong rồi và bây giờ nộp báo cáo thực tập để mình ra trường, để mình có thể đi làm, kiếm những đồng lương đầu tiên để nuôi cha mẹ bản thân và nuôi vợ của mình các bạn. Thì đầu tiên thì mình sẽ xuất phát ở trên đường Huỳnh Tấn Phát. Các bạn thấy không, ở ngoài đường những cái ngày Covid này các bạn chỉ toàn thấy những bóng dáng của những anh áo xanh, áo đỏ và những anh bay min thôi. Các bạn biết tại sao không? Tại vì hầu hết là đã ngăn xong cấm chợ và người ta rất là e dè ra đường. Chỉ những ai mà thật sự cần thiết mới ra đường thôi. Ví dụ như mình hôm nay là bị bắt buộc quá, đến hạn rồi cho nên mình phải đi ra đường đến cơ quan để xin chữ ký. Thì mình đang đi qua cái cầu Phú Xuân nha các bạn. Cầu Phú Xuân, tên thật của nó là cầu Phú Xuân 2. Nếu như các bạn đi ngược chiều lại với mình, đi thẳng thêm khoảng 5 đến 6 cây số nữa thì các bạn sẽ đến bến phà Bình Khánh để đi qua Cần Giờ. Và thì bây giờ qua cầu Phú Xuân này thì mình đã đến địa phận của quận 7. Theo như mình biết thì hình như là Nhà Bè của mình là nơi mà ít có dịch bệnh xảy ra nhất các bạn. Tại vì phần lớn thì nhà nước của chúng ta năm nay kiểm soát cái dịch bệnh này quá tốt các bạn ạ. Mình phải công nhận một điều như vậy. Vì ở đâu bùng phát lên dịch, ở đâu có nguy cơ dịch là nhà nước mình khoanh vùng lại hết. Mình rất là đánh giá cao điều đó. Hôm nay mình xuất phát ra đường vào khoảng 7 giờ rưỡi đến 8 giờ sáng. Nhưng mà các bạn thấy không, vào giờ này thì cái đường Huỳnh Tấn Phát này sẽ rất là đông và người ta phải leo lên cả lề để người ta đi luôn á. Nhưng mà hôm nay đối với mình thì rất là may mắn các bạn ạ. Mình ra đường thì đường rất là trống vắng luôn. Nó không có trống đến nỗi mà như một số người kể là không có một chiếc xe nào. Thực ra thì những người ta mưu sinh, người ta vẫn phải ra đường để người ta đi làm thôi. Và có một số công ty vẫn hoạt động. Và như công ty của người thân của mình thì đã chích và tiêm vaccine AstraZeneca cho những người công nhân của mình và tạo điều kiện để cho họ đi làm và kiếm những đồng lương để vượt qua cái dịch bệnh này các bạn ạ. Thì mình thấy là nhà nước mình gồng mình đối mặt với dịch và một số cái trường hợp làm cho xấu bộ mặt của cái nhân dân mình đi. Các bạn thấy có một số trường hợp là chống đối rất là quyết liệt, trong khi đó thì những người bảo vệ chúng ta, những cái thiên thần áo xanh, những cái thiên thần áo xanh áo trắng thì ngày đêm phải túc trực và không ngại quản khó khăn dịch bệnh, đối mặt với nguy hiểm để mang lại sự an toàn cho nhân dân chúng ta. Thì cái lượng tiền bạc mà nhà nước mất đi thì nó cũng vô cùng là lớn luôn. Chúng ta đã khổ rồi, chúng ta dịch bệnh, chúng ta ở nhà không đi đâu được thì nhà nước cũng vậy, nhà nước cũng điêu đứng luôn các bạn ạ. Cho nên mình khuyên thật lòng mọi người nếu không có việc gì quan trọng thì xin hãy ở nhà. Và lúc nào cái bệnh Covid này cũng như con dao ở kế bên cái cổ của chúng ta hết. Chúng ta nên quyết liệt chiến đấu với nó và đề phòng nó, đánh giá nó ở mức cao để chúng ta có thể bảo vệ an toàn cho mình cũng như người thân của mình. Tại vì đối với những người thanh niên như mình vậy nè, thì bây giờ có mắc bệnh thì cũng không có đến nỗi mà qua đời được. Nhưng mà những người thân của chúng ta, các bạn thử nghĩ xem, những người thân chúng ta trên 40 tuổi, trên 50 tuổi, nhất là cha mẹ chúng ta, anh chị chúng ta, ông bà chúng ta, thì những người đó sẽ chắc chắn không thể vượt qua khỏi. Tại vì nó sẽ kết hợp với những bệnh lý nền và giết chết chúng ta mất. Thì nói liên thuyên mãi thì mình cũng đã đến khu quận 7 mà gần khu chế xuất này nè các bạn. Thì mình chạy xe công tay đến đây thì cũng đã được 6-7 năm rồi. Thì nếu mà các bạn có muốn biết thêm, hiểu thêm nhiều về cách chạy thì có thể comment cho mình, để lại cho mình một comment để mình hướng dẫn các bạn cách chạy xe công tay sao cho nó hợp lý nhất và sao cho tránh được những cái rủi ro về an toàn giao thông cũng như là về cái máy móc, làm sao cho nó trơn tru nhất.
Thì sắp tới thì thành phố Hồ Chí Minh và nhất là quận 7 Nhà Bè thì sẽ tổ chức lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng, và như khu nhà mình ở thì lấy 1 mẫu đến 2 mẫu trên một gia đình. Thì ai có nguy cơ cao thì các bạn nên đi đến và xét nghiệm. Thì theo như một số thông tin mình đọc ở trên mạng á, thì chúng ta đeo khẩu trang rồi lại xét nghiệm thôi, chả có vấn đề gì cả các bạn, đau một tí rồi cũng thôi. Mặc dù là nếu mà chúng ta lấy mẫu xét nghiệm thì tùy người, cái niêm mạc mũi á, nó mỏng thì sẽ có đau và rát chút xíu, nhưng mà chả sao cả, cái lợi ích nó mang lại thì quá nhiều. Con đường Huỳnh Tấn Phát này thì ngày nào mình cũng phải đi học đi làm trên con đường này cả các bạn, và ngày nào thì nó cũng kẹt xe đó. Và các bạn thấy không, cái luồng khói từ mấy xe tải này nó chạy nè, thôi rồi luôn các bạn ơi, quá ô nhiễm. Nhưng mà đó là điều tất yếu của cái Sài Gòn này, đất chật người đông, thì mình không có ý kiến gì hết chỉ biết im lặng rồi vượt qua thôi. Ở tại thành phố Hồ Chí Minh này á, thì một số loại hình vẫn được mở cửa buôn bán nhưng chỉ được phép mang về. Đó là hình buôn bán đồ ăn các bạn ạ, và những cái quán trà sữa cà phê. Thì mình có thể ngồi nhà đặt Baymin, đặt Grab về ăn rất là thoải mái luôn. Dạo này á, thì Baymin ra rất là nhiều chương trình khuyến mãi, mình cảm thấy là điều đó rất là tốt. Hay là tại vì mình chưa đến nỗi đủ khổ để nhận ra, mình cảm thấy mình thật là may mắn. Và đây là đến nút giao mà các bạn rẽ trái là các bạn sẽ ra Nguyễn Thị Thập nè các bạn, và nếu như rẽ phải thì các bạn sẽ lên cầu Phú Mỹ. Cái giao lộ này thì rất là nguy hiểm luôn, những bạn nào ở đây thì chúng ta nên quan sát thật kỹ. Như xe mình, không biết các bạn có chê xe mình tại cải lương hay không, nhưng mà mình thích là mình gắn 3 cái kính luôn. Một cái là để ở dưới á, thì mình sẽ, đó là cái kính lồi các bạn, nó có thể quan sát được rộng hơn. Tại vì hai kính zin á, mình quan sát, tầm quan sát của mình nó hơi ít một chút, nên mình gắn thêm một cái kính nữa. Tại vì mắt mình cận mà, mình cận 2 độ, và chạy đêm á, thì nó hơi khó một tí. Ở dưới thì cái kính ở dưới nó mình mua ở shop Thành Khang ở trên Lazada các bạn, ok lắm. Nó tráng một cái lớp gì đó mà mình ban đêm á, mình bị rọi đèn cho mình không có chói mắt lắm, nó ok. Và bây giờ thì mình tiếp tục trên đường Huỳnh Tấn Phát, và cái điểm đến của mình hôm nay đó chính là trường Public nha các bạn. Đó là ngôi trường của mình đã gắn bó 4 năm nay, và mình sắp ra trường rồi các bạn. Mong là ở trong cái công việc mới mình sẽ có thời gian cũng như là những cái để mình quay hay hơn, chân thực hơn. Đó là niềm đam mê riêng của mình. Kênh của mình thì cũng không có được nhiều đăng ký lắm, cho nên nếu bạn nào mà thấy video mình hay, bổ ích thì hãy để lại cho mình một like và một subscribe để mình biết xem có những ai yêu thích kênh của mình. Và đó là nguồn động lực chính để cho mình tiếp tục ra những video mới. Thì ở ngoài đường vào cái thời điểm Covid này thì cái lượng xe tải nó nhiều lắm các bạn, chủ yếu là xe tải. Và nói mới nhớ thì có một cái mà nó rất là nhanh luôn các bạn, đó chính là cái chuyển phát. Cái chuyển phát bình thường á, mình sử dụng của Viettel thì nó khoảng 3 ngày đến nơi, mình gửi đi đâu đó cũng 3 ngày đến nơi. Nhưng mà trong mùa dịch này thì người ta đi cực lẹ luôn các bạn, đi siêu lẹ, có khi sáng chiều là đến nơi rồi. Mình đánh giá cao điều đó. Ở thành phố Hồ Chí Minh này thì cái mức phương tiện nó rất là cao, cho nên nếu mình muốn đi thoải mái một tí thì mình đi ra lane ngoài này đó. Nhưng mà hãy để ý những cái chiếc xe như thế này các bạn. Đây là chiếc Merc G63 nè các bạn đó, bạn nhìn xem, thì nó có giá trị rất là cao, khoảng 12 tỷ. Thì cho nên chúng ta hãy né ra, gặp nó thì mình tẩu lẹ, mình không có dám kiểu chạy sau đâu. Nếu như thắng gấp thì mình ủi vô thì mình đền chắc luôn, mà mình cũng không sợ lắm đâu. Nếu như mình ủi vô thì mình cứ chặt hẻm thôi, và nó chạy làm sao mà bằng xe máy được. Đường đông như thế này, xe máy chặt hẻm là coi như là thua luôn. Và đây là cái giao lộ Nguyễn Văn Linh và Huỳnh Tấn Phát. Nếu bạn rẽ trái thì vào Nguyễn Văn Linh, còn rẽ phải thì sẽ vào khu chế xuất Tân Thuận nha các bạn. Thì cái giao lộ này cũng là điểm nóng của kẹt xe, tại vì cái đèn đỏ đây nó quá lâu, và nó cũng khá là nguy hiểm, nhất là cái cua ở trước này các bạn. Cái cua vòng rất là xa, và có rất nhiều xe container đi qua con đường này mỗi ngày.
mình cũng đã chạy quen rồi. Nếu mà các bạn làm một cái việc gì đó mà nó quá nhiều đến nỗi thành thục luôn rồi thì các bạn sẽ cảm thấy như là mình không cần phải điều khiển nữa. Ví dụ một cái việc là bạn điều khiển xe hàng ngày, thì bạn đi từ trường tới nhà, từ nhà đến cơ quan, thì bạn sẽ cảm thấy như là mình không cần phải điều khiển nữa. Và mình có nhiều hôm mình mệt đó, mình suy nghĩ vu vơ thì một lát vẫn về tới nhà bình thường các bạn. Một cái ví dụ cụ thể hơn đó chính là các bạn sẽ không có biết mình chớp mắt và mình thở. Khi mà mình chớp mắt và mình thở á, thì hai cơ quan đó nó sẽ tự động hoạt động, tại vì mình làm quá nhiều lần rồi. Và khi các bạn cố để thở thì các bạn sẽ cảm thấy nó rất là khó chịu, vì mình phải điều khiển hơi thở của mình. Đến cái chỗ này á, thì các bạn rẽ trái sẽ lên cầu Tân Thuận và đi qua bên kia là quận 4. Cái chỗ này á, nếu như không có dịch bệnh thì nó rất là nhiều công an nha các bạn, cực kỳ cẩn thận nha. Người ta sẽ đứng ở bên phải này nè, người ta canh bạn không xi nhan lên là người ta sẽ xúc liền. Và ở khu này có một cái camera giao thông, đó chính là ở bên kia đầu cầu nè, các bạn thấy không, ở bên phải mình nè, đó, ở trên cao bên phải thì nó sẽ có một camera. Thì giờ mình hạn chế đây và mình hạn chế cái tốc độ của mình nha. Khi qua khu vực này thì nó sẽ đỡ mất đi những tiền oan. Và đến đây là mình đã hết đường Huỳnh Tấn Phát rồi và đến đường Nguyễn Tất Thành các bạn ạ. Con đường tên của vị lãnh tụ kính yêu của nước Việt Nam chúng ta. Bên phải của mình thì là cái khu vực của cảng Sài Gòn. Và phía bên trái thì có trường Đại học Nguyễn Tất Thành. Nếu như bạn đi một chút nữa thì sẽ tới trường Đại học Nguyễn Tất Thành. Và các bạn thấy không, cái mùa này rất là nóng luôn, nắng nóng xong rồi mưa bất chợt như vậy, thì mình rất là muốn có một chiếc xe ô tô để đi như vậy nè các bạn. Nhưng mà nhiều khi mình suy nghĩ lại thì cái tiền nó chi vào ô tô á, nó khá là phí. Không biết suy nghĩ của các bạn như thế nào, chứ mình thấy là nó khá là phí. Nó chỉ thực sự hữu dụng khi mà trời mưa thôi các bạn. Tại vì một năm nếu chúng ta bỏ tiền ra ô tô, mình mua ô tô thì nó rơi vào tầm khoảng 600 triệu một chiếc xe. Thì chi phí nuôi xe một tháng, một năm là nó rất là nhiều. Mình không biết cụ thể bao nhiêu, nhưng mà mình cảm thấy là nó nhiều quá các bạn ạ. Với cái điều kiện hiện tại của mình thì chưa thể mua được, nhưng sau này nếu như mình có nhiều tiền thì mình sẽ mua một chiếc ô tô để có thể an toàn hơn. 4 cái bánh tất nhiên là phải an toàn hơn 2 cái bánh rồi các bạn. Thì trên con đường mình Tấn Phát, mình xin lỗi nha, đây là con đường Nguyễn Tất Thành. Trên con đường Nguyễn Tất Thành này á, thì buổi sáng bán đồ ăn rất là nhiều, nhất là xôi nè, cơm sườn nè các bạn. Bạn có thể ghé đây mua ăn và đi làm. Và cái chỗ này nè các bạn, cái giao đường cong này nè các bạn, nó rất là kẹt xe luôn. Nếu mà ai đi vào tầm khoảng 7 giờ rưỡi đến 9 giờ buổi sáng thì đừng bao giờ đi đường này các bạn. Nó kẹt xe cực kỳ luôn, các bạn không thể chen chân nổi luôn. Và bình thường thì mình toàn phải leo lề thôi á. Biết là leo lề là vi phạm pháp luật, nhưng mà ở thành phố Hồ Chí Minh mà không leo lề thì không biết chừng nào các bạn đến nhà. Đó, ở đây thì các bạn, nếu mà các bạn rẽ phải thì sẽ vô con đường đi vô chợ Xóm Chiếu các bạn. Thì trong chợ Xóm Chiếu này thì bán quần áo nè, các loại nhu yếu phẩm nè, bình thường. Nhưng mà hầu hết là các chợ bây giờ đều bị cấm hết các bạn, đều bị cách ly hết rồi. Và cái nhu yếu phẩm thì cũng đã được người dân tích trữ khoảng 1 tuần nay rồi. Nhưng mà chúng ta không phải lo, tại vì bách hóa xanh thì lúc nào cũng mở. Nhưng mà bách hóa xanh thì nó chỉ mở cho 3 người vào cùng một lúc để mua đồ thôi, và các bạn phải xếp hàng rất là lâu và mất thời gian nữa. Đến đây thì mình không lên cầu Khánh Hội, mà mình sẽ đi theo cái đường vòng phía dưới để ra cái đường Khánh Hội nha các bạn. Thì mình đi thẳng con đường này một tí thì mình sẽ quẹo phải lên cầu Km. Ủa phải không ta? À đúng rồi, cầu Km. Đây là cầu Móng này các bạn. Mình đã có một video hồi năm 2020 nói về cầu Móng này, các bạn có thể ghé qua và xem thử. Thì chúng ta lên cầu Km để đi di chuyển tiếp qua quận Nhất. Và nếu lên cầu Km rồi các bạn quẹo phải thì sẽ vào hầm Thủ Thiêm.
Và mình cũng có cái clip về Hầm Thủ Thiêm rồi, các bạn có thể ghé qua và xem thử. Nếu mà đi vô Hầm Thủ Thiêm thì nó rất là bình thường, tại vì ai cũng thể đi được. Nhưng mà cái chỗ về nóc Hầm Thủ Thiêm thì các bạn chắc có lẽ cũng chưa biết, cho nên mình để một cái clip hướng dẫn lên Hầm Thủ Thiêm ở trên cái phần mô tả nè, phía trên bên phải này các bạn, để các bạn xem và để cho mình một like nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Khi mà xuống cầu Ca-Mét rồi á thì mình sẽ rẽ trái, mình tìm đường ra Cách Mạng Tháng 8 các bạn ạ. Nói luyên thuyên nãy giờ á, thì cái loại hình mà vẫn còn kiếm ăn được ở cái đất Sài Gòn vào cái mùa này á, đó là cái hình thức là bán đồ ăn mang về các bạn ạ. Chứ những cái ngành nghề khác thì đều thất thu rất nhiều. Và mình đáng buồn luôn á là chỉ thị 15, 16 thì nó yêu cầu là giãn cách như vậy đó. Thì đáng buồn là những cái cơ sở đó, những cái cơ sở buôn bán á, thì họ nhận rất là nhiều cái đơn hàng, và những cái anh Grab thì đứng rất là gần nhau, san sát luôn các bạn, rất là đông luôn, và có lên báo luôn mà. Mình cảm thấy cái hình ảnh đó thì nó không được tốt lắm. Nếu như chúng ta biết phân bổ thời gian tí, tránh giờ cao điểm ra, mỗi người đặt một tí ở cách nhau ra, thì cái lượng anh shipper sẽ ít hơn và cái nguy cơ lây lan dịch bệnh sẽ thấp hơn. Chúng ta hãy cùng chung tay chống dịch, mỗi người một ý thức, để chúng ta có thể trở lại cuộc sống bình thường vào một ngày không xa nha các bạn. Mình rất là mong. Thì đến đây là chúng ta đã lên trên bộ phận của quận Nhất rồi các bạn. Thì ở trên đường này á, thì những anh cảnh sát giao thông thường ở đứng hai bên trái ở chỗ mà Trần Hưng Đạo, và bên phải ở trên đường Cách Mạng 8 này rất là nhiều. Và đến đây thì mình rẽ trái. Mình rất là ghét vượt đèn đỏ các bạn, thật sự luôn á. Mình có thể chạy nhanh nhưng mà không bao giờ mình vượt đèn đỏ cả. Tại vì mình cảm giác là mình cho dù mình chạy nhanh nhưng mà mình chạy ở ngoài và tầm nhìn mình xa thì cũng sẽ không ảnh hưởng tới ai. Nhanh ở đây là cũng là 60 thôi chứ, 70 thôi chứ không phải là quá nhanh, 100, 150 này nọ. Nhưng mà mình cảm thấy vượt đèn đỏ nó rất là xấu các bạn ạ. Không nên nha. Mình nên tuân thủ luật giao thông, cái nhất là đảm bảo sức khỏe, an toàn tính mạng cho mình, chứ không cho ai cả. Tiếp theo thì là bảo vệ chung cho mọi người. Ý thức mình ra đường, cái ý thức là cao nhất. Và đây là cái khu vực công viên 23 tháng 9. Và ở đây thì có một cái bến xe buýt nhỏ để các bạn có thể tiện di chuyển hơn. Bên phải của mình nè các bạn, đó. Và cái đường này thì hạn chế chúng ta lấn qua vạch vàng này nha các bạn. Lấn qua bên kia một lát là sẽ có những anh giao thông bắt chúng ta lại đó. Tới đây thì mình sẽ tiếp tục đi thẳng. Đây là được gọi là khu vực Cống Quỳnh nha các bạn. Thì đi tiếp một chút thì chúng ta sẽ đến bệnh viện Từ Dũ. Thì bệnh viện Từ Dũ hay là bất kỳ cái bệnh viện nào ở trên Sài Gòn này mùa này thì đều rất là ít người các bạn. Tại vì dịch bệnh mà. Có một vụ là những cái người đã tiêm vaccine ở bệnh viện, những cán bộ bệnh viện vẫn bị nhiễm các bạn ạ. Đó là lý do tại sao mà bệnh viện rất là vắng người. Bệnh viện theo mình thấy là một nơi khá là rủi ro cao để lây lan dịch Covid trong cộng đồng. Nói mình mới nhớ là 22 nhân viên bệnh viện nhiệt đới thành phố Hồ Chí Minh đó đã tiêm đủ 2 liều vaccine phòng Covid-19 nhưng vẫn mắc bệnh. Thì theo một bài báo mình đọc ở trên mạng á, thì tiến sĩ Lê Quốc Hùng, trưởng khoa bệnh viện nhiệt đới bệnh viện Chợ Rẫy cho biết là sau khi tiêm mũi vaccine không thể nào bảo vệ người bệnh được khỏi mắc bệnh. Vaccine cũng như bất kỳ loại thuốc nào đều có hiệu quả bảo vệ dao động từ 75 đến 95 hoặc 90% thôi. Chẳng hạn 100 người tiêm thì có khoảng từ 75 đến 95 người phòng ngừa được nguy cơ nhiễm bệnh. Còn lại từ 5 đến 25 người mặc dù tiêm ngừa rồi vẫn nhiễm bệnh do không thể tạo ra kháng thể để chống lại virus. Thì đó là lý do tại sao mình cũng đừng có nên chủ quan các bạn ạ. Sau khi tiêm thì cũng nên thực hiện giãn cách theo những chỉ thị của nhà nước đưa ra, và nên như thế. Đừng hoang mang quá các bạn. Chúng ta nên tiêm đi, ai cũng nên tiêm chứ á. Mình tiêm là để bảo vệ sức khỏe của mình chứ không ai cả. Nhưng đi kèm với đó thì các bạn phải chủ động ngăn ngừa những cái mầm mống gây bệnh cho chúng ta. Ví dụ là rửa tay thường xuyên,
đeo khẩu trang full 100% khi ra ngoài đường. Cũng giống như mình nè, do điều kiện không có nên mình đã lấy chai nước rửa kính, đổ hết dung dịch nước rửa kính đi và đổ cồn vào. Thì cách đó cũng là một cách rất là an toàn để chúng ta bảo vệ bản thân của chúng ta. Đó, thì đến đây thì đã đến Cao Thắng rồi các bạn. Mình nói liên thuyên nãy giờ. Thì hầu hết những cái siêu thị, những cái hàng tiện lợi, ví dụ như siêu cục cây nè, ví dụ như Copmart, ví dụ như là Bách Hóa Xanh đều mở cửa, nhưng họ giới hạn cái người vào thôi. Và chúng ta nên chia nhỏ những thời gian ra để đi mua, để hạn chế được cái dịch bệnh lây lan nha các bạn. Theo những cái bài mà mình đọc được ở trên mạng xã hội á, thì có một bài rất là hay các bạn. Nó nói về những cái phát hiện thú vị về cơ thể con người. Thì trung bình con người chúng ta cười 15 lần một ngày. Mình thấy cũng hay mà. Nếu như ai cười quá cái số lần này á, thì chúng ta sẽ càng vui vẻ hơn, chúng ta sẽ càng sống lâu hơn. Tại vì một nụ cười là 10 thang thuốc bổ mà. Nếu như bạn không nhắm mắt thì bạn sẽ không thể hắt xì hơi. Mình thấy cái phát hiện này cũng khá là vui đấy các bạn. Và một cái điều nữa mà mình thấy các bạn có nhiều bạn chắc là không biết, đó chính là cái bắp thịt mạnh nhất ở trong cơ thể con người. Đố các bạn là gì? Các bạn sẽ không ngờ luôn, đó chính là lưỡi của chúng ta đó các bạn. Thì đến với sự thật tiếp theo, đó chính là đàn bà thì sẽ chớp mắt nhiều lần gấp đôi đàn ông. Mình thấy cái này cũng hay đó. Và tiếp theo, bạn không thể tự tử bằng cách nín thở. Mình thấy cũng đúng đó các bạn. Mình không thể nào mà nín thở để mình tự tử được. Đó là một cái nguyên lý bảo vệ cơ thể tự động. Cũng như là bạn không thể nào liếm được vào khuỷu tay của mình. Và mình dám cá là khi các bạn nghe câu này xong là các bạn sẽ tự liếm cổ tay của mình, liếm cái khuỷu tay của mình. Cũng giống như là vân tay của chúng ta thì vân lưỡi của mỗi người là khác nhau, và là duy nhất của một người đó luôn, không có cái người trùng vân lưỡi. Nếu như là bạn giữ không cho mình hắt hơi thì bạn có thể làm đứt mạch máu trong đầu hoặc trong cổ mà tử vong đó các bạn. Các bạn thấy nguy hiểm chưa? Tiếp theo là có một cái sự thật là trên đầu của mỗi con người thì có cả thảy là 125.000 sợi tóc. Ai mà rảnh mà đi đếm cái số lượng tóc này? Và cái số lượng tóc này thì nó thay đổi, nó rụng đi theo hàng ngày mà. Sao thay đổi được ta? Mình cũng rất là khó hiểu. Tiếp theo nè, một cái người phụ nữ thì trung bình ăn hết 2,7 kg son trong cuộc đời, mặc dù là cái người phụ nữ đó không có chủ đích ăn nó. Sự thật tiếp theo còn nổ não hơn là các bạn trung bình bỏ ra 24 năm trong đời chỉ để ngủ thôi. Thật là một khoảng thời gian vô ích phải không các bạn? Mình chỉ ước là cuộc sống của mình có nhiều thời gian hơn để mình làm được nhiều việc hơn. Cái sự thật tiếp theo còn dữ dội hơn nữa nè, mà các bạn không ngờ luôn. Ngồi nói chuyện qua điện thoại trong vòng 8 tiếng sẽ đốt hết 914 calo. Lái xe trong 8 tiếng sẽ tiêu thụ 1219 calo. Trong khi đứng trong sòng bài 8 tiếng sẽ đốt cháy hơn 1402 calo. Theo mình biết thì cái lượng calo đốt cháy trong sòng bài là tại vì các bạn phải vận dụng hết trí não và sự căng thẳng, cho nên tim các bạn nó đập rất là nhanh. Cho nên cái lượng calo tiêu thụ nó cũng rất là cao. Đây các bạn thấy không? Thì cái trường hợp mà không đeo nón bảo hiểm này nè, mình thấy nó khá là làm xấu xí bộ mặt của thành phố Hồ Chí Minh luôn á. Các bạn ơi, lên xe nhớ đội cái nón vào là giúp đỡ cho mình chứ không ai hết. Và đến đây là đến trường của mình rồi nè các bạn, đến Hoplit rồi. Đến đây thì cũng đã đến phần kết của clip mình rồi, và đây sẽ là phần 1 nha các bạn. Và nếu như các bạn thấy hay thì hãy like và để cho mình một subscribe để mình có động lực làm những video tiếp theo hay hơn, đẹp hơn nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Và phần 2 của mình thì sẽ ra trong một ngày không xa. Tạm biệt các bạn.